như vậy á, thì mọi người sẽ thấy là đáng giá. Đáng giá nhỉ? Thì bắt đầu là từ đó người ta chuyển kinh đô về Luxor này là cái nơi mà quan trọng bậc nhất của các pharaoh và Ai Cập cổ đại các bạn ạ. Thì các bạn thấy đằng kia là thung lũng của các vị vua này và đằng trước kia là sông Nin các bạn ơi. Rất là đẹp đúng không Thảo? Đúng rồi. Bên cạnh là sông Nin và bên kia là thung lũng các vị vua. Và ở trên này thì mình có thể nhìn thấy được đền Luxor mọi người ạ. Đền thờ Luxor ở đây thì có hàng trăm cái tượng nhân sư nối liền từ đền Luxor tới đền Karnak, nguyên một cái đại lộ dài luôn mọi người ạ. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với những trải nghiệm tiếp theo của mình ở Ai Cập nhé. Bây giờ đang là 4 rưỡi sáng, mình hiện nay đang ở Luxor. Nay thì mình sẽ trải nghiệm là đi bay khinh khí cầu các bạn ạ. Thì bay khinh khí cầu để ngồi nhìn ngắm cái thành phố Luxor này ở đây và nhìn được lên thung lũng gọi là các vị vua xem như thế nào các bạn nhé. Đấy thì hôm nay sẽ là cái trải nghiệm đi khinh khí cầu tại Luxor. Để các bạn đợi mình một lát nữa thì hành trình của chúng ta sẽ bắt đầu. Bây giờ đấy bọn mình đang ra cái điểm tập kết ở đây các bạn. Thì không biết là hôm nay sẽ bay như thế nào đây. Thì đây là một cái trải nghiệm lần đầu tiên của mình đi bay khinh khí cầu các bạn ạ. Ở chỗ này là cái bãi tập kết thuyền này các bạn. Thì giờ bọn mình sẽ đi cái thuyền nhỏ nhỏ này sang bên phía bên kia. Hôm nay đi cùng mình sẽ là tầm khoảng chục người nữa. Thì khinh khí cầu chắc là đây là trong nhóm khinh khí cầu của mình đấy các bạn. Mình thì đã từng trải nghiệm là đi nhảy máy bay, nhảy dù ở máy bay là từ ở Namibia các bạn ạ. Nhưng mà khinh khí cầu thì đây là lần đầu tiên của mình đi. Đây, anh này đang lấy trà ra cho khách vào buổi sáng đấy các bạn. Khinh khí cầu thì cũng có nhiều nơi có những cái địa điểm đẹp á. Ví dụ như là ở Dubai này hoặc là ở Istanbul này. Ai Cập đây là cũng là một trong những cái điểm đáng để đi khinh khí cầu mọi người ạ. Tại vì cái khu Aswan và Luxor là nó cực kỳ đẹp. Mà nhìn từ trên cao với lại bình minh và hoàng hôn buổi chiều thì là hai buổi đẹp nhất để mà ngắm. Gọi là ngắm từ trên cao thì mình cũng không muốn bỏ lỡ cái khoảnh khắc này nên phải cho giáo trải nghiệm cái khoảnh khắc này ở đây. Mình cũng muốn trải nghiệm nó. Hôm nay thì bọn mình sẽ đi vào buổi sáng các bạn ạ. Thì để một cái khoảnh khắc đẹp nhất mà bình minh và buổi sáng ở đây thì tầm khoảng 6 giờ, hơn 6 giờ thì từ 4 rưỡi bọn mình phải bắt đầu là di rời từ khách sạn. Thì đây bây giờ vẫn là rất sớm thôi, vẫn là hơn 4 rưỡi một tí thôi. Thì sang bên kia chắc là tầm khoảng 30-40 phút nữa thì bọn mình sẽ bay. Đấy. Giờ thì vẫn ngồi trên thuyền đợi uống cà phê. Nó sẽ chuẩn bị và nó bay lên để yes please. Ok, chúng ta sẽ tiếp tục đi lên hành trình tiếp theo các bạn này. Thì sau khi đi thuyền tầm vài phút thôi các bạn, tầm khoảng 10 phút thôi. Kiểu như mọi người cũng làm như vậy để cho có thể là tạo ra một cái trải nghiệm cho khách ấy các bạn. Đi thuyền buổi sớm sông Nin, buổi sớm sông Nin công nhận là mát thật. Chỗ địa điểm này là cái chỗ mà tập kết cho chuẩn bị bay dù đây các bạn. Thì cho các bạn nhìn đằng sau đây thì mọi người cũng chỗ này đang chuẩn bị dù đây này. Đây, cái chỗ này là sẽ cho khách để ngồi lên trên này. Và đây là cái máy mà để bơm đây. Thì ở đây mọi người vẫn đang đợi cho khoảng một thời gian, một lát nữa khi mà cho thời tiết đẹp để vừa bay lên cái là mặt trời nó hửng lên các bạn. Bây giờ mình đang rất háo hức để chờ đón cái cảnh mà ngồi trên khinh khí cầu xong là ngồi ngắm bình minh, mặt trời nó vừa nó lên đây, rất là tuyệt vời. Ở chỗ này sáng nay khá đông các bạn ạ. Mình nghĩ trong nay phải tầm khoảng gần 20 cái khinh khí cầu bay lên ấy. Nên là khi mà vào đây các bạn thấy là cái không khí đây là khá là bụi. Tại vì nhiều xe người ta đến nên là bụi rất nhiều luôn.
Vừa quay xong cái là thấy mặt trời nó lên nó khác liền này các bạn. Đây, một cái khinh khí cầu này khá là to. Đây, người ta trải sẵn hết lên trên này các bạn. Từ cái đầu này lên trên cái đầu trên kia chắc phải tầm hơn chục mét đấy. Các bạn nhìn lâu rồi bọn mình không kiểu đón bình minh kiểu này. Thấy từng cái ánh mặt trời nó lên một tí ấy, rất là đẹp. Đây, khoảnh khắc Thảo ngồi, các bạn nhìn này. Bây giờ mình chỉ để đây tầm khoảng 5 phút nữa thôi thì là nhìn cái mặt trời kia nó cũng khác liền này. Một cái khung cảnh rất là hỗn loạn. Hồi trước là mình đã từng đi trên cái cầu ở Dubai rồi á, thì mình đã biết cái cảnh này rồi, rất là ồn. Tại vì tất cả cái máy nhiệt đó nó sẽ tỏa ra. Thứ nhất là nó sẽ nóng xung quanh đây. Thứ hai nó là rất là ồn, tại vì rất là nhiều trên cái cầu á. Mọi người sẽ nhìn thấy nó đổ lửa vào kìa. Rất là nhiều khinh khí cầu đang lên các bạn ơi. Rất là nhiều khinh khí cầu đang lên, cảnh tượng rất là tuyệt vời. Lần đầu tiên trong đời mình thấy cảnh này đấy. Wow. Wow. Khinh khí cầu đã lên rồi các bạn ơi. Cảnh tượng rất là đẹp này. Các bạn thấy rất nhiều khinh khí cầu này nhá. Là nhìn đâu. Cái này lên đầu tiên rồi, bây giờ đã chuẩn bị cái này này. Cái này hôm nay bọn mình sẽ đi bên này thì phải đúng không? Cái khinh khí cầu mình lên. Wow, lên rồi Nhưng kìa. mà đợi đến một lát nữa tất cả các khinh khí cầu nó bắt đầu nó trỗi lên hết á. Họ nhìn nó đẹp lắm. Đẹp chưa? Nhưng mà cái này nhìn từ xa đẹp hơn. Từ từ đi, để cho thấy xong rồi mọi người lên, mình cứ đi lên sau thôi. Nóng quá chưa? Nóng quá. Có cảnh tượng ngoạn mục thật các bạn. Ủa. Nóng vãi ra. Wow. I bring the tip. No, not here. I bring the tip. 1 minute. Tất cả những khinh khí cầu giờ đang lên hết rồi các bạn. Mặt trời giờ là cũng bình minh lên rồi. Đi chậm chậm thôi nha. Put the camera in the back. Thấy không? Cảnh tượng tất cả các khinh khí cầu nó lên nó sẽ đẹp hơn. Đúng rồi. Nhưng mà hơi nóng. Một lát nữa lên là ok. Tí nữa lên thì kiểu như nó có gió. Nó bị u. Lên rồi. Nó hơi bị u một chút. Thực ra đi trên cái cầu này nó sẽ không có cảm giác mạnh như là nhảy dù đâu. Mình bay lên trước rồi mình sẽ nhìn thấy được mấy cái bay sau là đẹp hơn. Nhìn kìa. Wow. Cái này mà có flycam ở đây á, mọi người đứng từ xa cỡ tầm 1 cây hoặc 2 cây số là đẹp hơn nữa. Cảnh này ấn tượng nhỉ? Bây giờ mặt trời lên nhìn thấy thung lũng các vị vua rồi này. Tầm này lên là khá là nhanh các bạn ơi. Welcome on board. Everybody
Everybody first time double ride? Yeah. Me too. Me too. Wow. Oh my god. Okay guys, look over there. You can see Queen of Hatshepsut Temple. Hatshepsut Temple over there. Hatshepsut ngày hôm qua mà mình You đi. can see Hatshepsut Nữ Temple hoàng Hatshepsut. and the tombs of the nobles. And you can see Ramsium Temple. Ramses the second temple. Ô, nhìn đẹp nha, nhìn đẹp nha. Điện thoại xong á. Điện thoại. Wow, các bạn ơi, بعيد مني. thật là rơi nhá. Đi الأقصر بعيدة. Thấy không? Hãy nhìn cái cảnh ở trên xuống à. Ồ. trời ơi, cái cảnh xuống dưới nhìn xuống dưới thật là ấn tượng các bạn. Cho các bạn nhìn toàn cảnh I xung will quanh này. change my altitude from low to high, from high to low, just to change our direction. Đấy, bên này nữa là bên này còn gần chục cái đang chuẩn bị bay lên nữa. Cảm ơn cả hai bạn nhà một chút trẻ. Nhìn bên lên á. Hôm nay không có gió nhiều may đó. Hôm nay là may mắn là không có gió nhiều. Đỡ lạnh. Biết Thảo cảm nhận gì khi mà nhìn cái cảnh tượng này không? Nói chung được nhìn từ trên cao nó rất là đẹp mọi người ạ. Thì với là nhiều cái kinh cái cò bay lên, với lại một cái bình minh như vậy á, thì mọi người sẽ thấy là đáng giá. Dạ, nha. Cái này mà nhìn từ xa là đẹp lắm. Được rồi. Nhìn lên đây này. Đây, Thảo nhìn bên này này. Bên này bây giờ người ta bắt đầu bay lên đẹp không? Beautiful. Cái anh cơ trưởng này thì các bạn trong này thấy 1, 2, 3, 4, 5 cái bình khí ga như này các bạn. Position again. Listen to me, please. Always our balloon during landing direction this way. Your face will be against the direction of the travel this way. Okay. And during landing, you must look for this. Khung cảnh quá là đẹp luôn. Khi mà các anh cơ trưởng này anh không kiểu như là không xì ga nữa thì nó nhẹ nhàng nhỉ? Đúng rồi. Nó êm, nó cái êm đẹp, ngồi nhìn cảnh đồng lúa này, nhìn đồng lúa khinh khí cầu và mặt trời đang lên nữa. Từ đây các bạn thể nhìn hình dung rõ hơn này, đây là sông Nin. Lúc so nó sống cạnh sông Nin kiểu như là ở cạnh sông Nin ấy. Và cạnh cái sông Nin tầm khoảng 3 cây thì các bạn thấy bên này là đều sa mạc hết. Quá trời đẹp đấy các bạn. Mình không biết nói gì trong cái khoảnh khắc này nữa. Toàn bộ là một cái khu sa mạc mà bằng phẳng và nhấp nhô toàn cát và đá thôi á. Nếu như giả sử mình chỉ tìm ra được một cái khu mà nguyên cả cái sa mạc này đều có tất cả các lăng mộ đó thì sao? Không biết được nữa. Hả? Đúng không? Tại vì người ta mới tìm ra được một góc vào. Nên nhìn đúng một cái góc đó à. Đúng rồi. Nhưng mà nhìn nguyên cái sa mạc này kinh khủng không? Thì không biết là có bao nhiêu cái hệ thống và bao nhiêu cái thâm nó nằm ở dưới. Mặt trời lên rồi kìa. You are very lucky. It will be Egyptian landing. Very... Qua các mía kìa. Dễ thương chưa?
Mấy anh đang ngồi dưới để phụ hạ cánh đây các bạn. Ta sẽ hạ cánh ở giữa đường luôn này. Landing. Landing especially for your baby. Don't do it. This is Egyptian landing. خش أبو زياد. Happy landing. ما عاد تسيب الباسكت. Phải đẩy ra ruộng đúng không? Đẩy ra. I told you. Để hạ cánh ra phải chờ ở đây. Đây các bạn thấy là mấy người là phải giữ chỗ này đây các bạn. Thì tí nữa cái này nó sẽ ụp về phía này. Một trải nghiệm rất tuyệt vời các bạn ạ. Đi cái này là 40 phút. Mỗi cái mà khinh khí cầu người ta sẽ hạ cánh một chỗ nhé. Như bên này đây mình thấy một cái là người hạ cánh ở bên ruộng bên này này. Cái này phải cần 3 anh kéo này. Hóa ra đây là cái cách hạ cánh ở khinh khí cầu này. Người bị trùm hết vào à? هاتي ايمن الواير اللي عند الزباين. شت خذ يا حسين واحد يطلع على بلغت يا سيد. Hiện tại là mọi người đã hạ cánh an toàn rồi, mà hạ cánh lần này rất là nhẹ nhàng tại vì có rất là nhiều người đỡ. Và thêm thứ hai nữa là cũng không có bị gió, nó không có bị lật á, nên hạ cánh rất là nhẹ. Buổi sáng bình minh lên, nhìn nắng lên rất là đẹp luôn mọi người ạ. Thì không biết là cảm giác của Giáp như thế nào nhỉ? Speak Arabic. Thank you, Captain. Thank you so much. Đây là Captain Mohammed để lái chiếc khinh khí cầu sáng hôm nay với mình. Yeah, I'm okay, don't worry. Một chuyến bay rất là tuyệt vời. Mình tại vì mấy bạn biết mình có bầu á, thì mấy bạn cũng lo lắng, cũng hỏi rồi cũng chăm sóc coi thử là bà bầu đi và tự chịu trách nhiệm cho mọi người. Mấy bạn ở đây cũng không có chịu trách nhiệm về cái việc mà mình lựa chọn là mình đi chơi như vậy, thì cũng quan tâm để hỏi thăm là đi cẩn thận và trèo ra trèo vào cũng phải cẩn thận, nhưng mà cảm thấy là ok, sức khỏe vẫn ổn định, vẫn đi chơi được. Khinh khí cầu thì nghe vẻ nó kiểu như nó cũng nhẹ nhàng đúng không? Không, khinh khí cầu thì cực kỳ nhẹ nhàng. Tại vì Thảo đã từng chơi những cái trò mạo hiểm hơn á, nên cảm giác là khinh khí cầu đã từng đi rồi thì cũng Thảo không biết là nó nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Người ta lại đón xe này để đi về nghỉ đây. Ok, giờ bọn mình đây về nhá. Hẹn các bạn vào chiều nay về, giờ nghỉ ngơi đã, hôm nay dậy quá là sớm rồi. Đấy, đi về lại đây thì bây giờ là trời nắng lên rồi thì các bạn có thể thấy rõ cái bến thuyền mà buổi sáng bọn mình đi này. Đấy, giờ sẽ đi về bến thuyền và đi về lại khách sạn nghỉ ngơi các bạn nhá. Giờ cũng khá đói rồi đấy, đi về khách sạn sẽ ăn sáng ở đây. Mặt trời đẹp nhỉ đúng không Thảo? Tối cũng chả nhìn gì nhưng mà giờ mặt trời lên nhìn đẹp rồi. Nhưng mà tầm thêm cỡ 1 tiếng hoặc 2 tiếng nữa là nóng lắm mọi người ạ. 2 tiếng nữa lên 40 mấy độ luôn.
Bữa sáng của bọn mình đây thì ngồi trước khách sạn đây nhìn cũng rất là đẹp các bạn ạ. Ok, giờ ăn sáng cái xong là bọn mình sẽ nghỉ ngơi rồi chiều nay lại đi tìm kiếm những câu chuyện khác để có chia sẻ cho các bạn nhé. Ok, hẹn các bạn vào chiều nay. Tiếp tục cái trải nghiệm ở Luxor hôm nay đây thì hiện nay mình đang đứng ở đằng sau mình đây là đền thờ Luxor các bạn nhé. Thì đây là một cái mà đền thờ rất là quan trọng bậc nhất của các pharaoh từ cái thời mà coi như cải tiến của các pharaoh thời xưa các bạn. Thời xưa khi mà các pharaoh làm thủ đô ở chỗ đoạn mà Giza mà chỗ đoạn Kim Tự Tháp ở Cairo đấy. Thì sau đấy là năm 1550 thì người ta có di rời thủ đô về Luxor này đây. Và các pharaoh thì người ta bắt đầu xây dựng cái đền Luxor để cho phục vụ cho cái việc mà thờ cúng thần linh và cũng như là tế lễ cho các kiểu như là về cái tâm linh của các Ai Cập cổ đại nói chung và các pharaoh nói riêng các bạn. Thì các bạn thấy là đằng sau đây là có 6 hình bức tượng của các pharaoh Ramses, kiểu như có đây mình nhận ra là của pharaoh Ramses II kìa, Ramses II này. Trước khi đi vào cái đền Luxor là một cái đền rất là quan trọng của các pharaoh thời xưa thì mình cũng tranh thủ cũng chia sẻ cái là quảng cáo tí kiếm thêm thu nhập là có tiền đi các bạn ạ. Thì hiện nay mình vẫn bán bò khô các bạn nhé. Thì một túi mình sẽ đóng như thế này là nửa ký, có thể giao hàng trên toàn quốc. Anh em nếu mà ai muốn đặt bò khô ủng hộ mình và Thảo là có thể liên hệ qua Zalo là 0378 154 335. Mỗi miếng bò khô mình cắt ra thì nó to kiểu tầm này các bạn, có miếng còn to hơn rất nhiều. Thịt bò rất mềm ngon và kiểu như là đậm đà hương vị Huế nhé các bạn nhé. Đấy, các bạn thấy là miếng bò này đấy rất là mềm và ngon đúng không? Thịt bò Huế đậm đà hương vị Huế nhé các bạn nhé. Thì các bạn nhanh tay đặt hàng ủng hộ mình qua số Zalo là 0378 154 335. Cái cổng chính mà đi vào đây các bạn, để cho các bạn quay nhìn từ phía cổng nhé. Ở đây có rất là nhiều cái bức tượng nhân sư ở đây này. Đây là mình là sư tử nhưng mà đầu người này. Đấy. Nó kéo dọc cái đường này là tầm 2,2 km. Mà nói chung thì có cái chỗ này thì có cái tượng bây giờ nó vẫn hoàn chỉnh như mấy bức tượng ở đây. Nhưng mà đằng sau kia thì có những cái bức tượng cũng là bị hỏng hóc qua thời gian rồi các bạn ạ. Tối ở đây thì người ta bật đèn lên rất là đẹp lung linh luôn. Thì cổng vào đây có 6 bức tượng của các vị pharaoh, người thì ngồi, người thì đứng. Nhưng mà mình có nhận ra một vị pharaoh là đây, vị vua tên là Ramses II các bạn ạ. Và một cái đặc biệt nữa là cái cột này đây này. Cột này đây là cao tầm 20 m thì trên này vẫn còn nguyên những cái biểu tượng ở đây. Thì trước đây là người ta làm cái này, người ta đục từ đá nguyên khối đấy các bạn. Người ta lấy đá từ Aswan cách đây 160 km. Một cái tảng đá rất là to khổng lồ, người ta di chuyển bằng kiểu như bằng sông Nin, người ta mới di chuyển về Luxor này để người ta đục đẽo thành cái bức tượng nguyên khối này này. Đấy, nhưng mà chắc là ngôn ngữ ở đây giống như người ta đang ký hiệu cho một cái giống như là một cái mantra nhỉ. Nói chung là đền thờ này thì những cái này chắc là kiểu như là bùa chú hoặc cái gì đó. Đúng rồi. Mình cũng không phải là chuyên gia, mình cũng không hiểu được. Nhưng mà nó chỉ biết là tầm chiều cao và những cái hoa văn của nó thì giờ vẫn còn nguyên này. Làm bằng đá Thảo biết làm bằng đá gì không? Granite à? Granite hồng. Đấy, nhưng mà đây không biết, cho Thảo nhìn sang bên này này. Nhìn sang bên phải này. Đấy, Thảo thấy là có ở ngay đầu cổng này có sự gì đấy nó hơi khác biệt một tí không? Có nhiều bức tượng quá nhưng mà tại vì hình như là có hai cái cột trụ ở hai bên đó. Nhưng mà biết sao cái cột trụ này giống như là cái cánh cổng, mà cánh cổng lớn á mọi người ạ, dành cho người khổng lồ á, mọi người có thấy vậy không? Rất là to đúng không? Đúng không? Đồ sộ đúng không nhỉ? Cái cột này thì hồi xưa là có một cái bên nữa này các bạn, hai bên nó cột nó cao lên như thế này đây. Đấy, nhưng mà theo cái kiến thức của mình nhớ không nhầm thì tầm khoảng qua đầu thế kỷ 18 hay 19 gì đấy thì một người Pháp là người ta mang về nước Pháp. Thì các bạn nào bây giờ đang ở Pháp hoặc là đã từng đến Pháp mà du lịch thì nhìn thấy cái cột nào như thế này không?
Đấy là người Pháp người ta lấy của người Ai Cập đi về để về Ủa Pháp. mà mang về Pháp để làm cái gì ta? Ủa, ai biết được, trước người ta chắc là người ta thực dân thì người ta làm đi ra những cái nước mà thuộc địa, người ta lấy cái đồ gì giá trị người ta mang về thôi. Ví dụ người Việt mình hồi xưa có cả cái, mình nhớ có cái dấu ấn gì hay là không biết là người Pháp lấy không nhỉ? Nhưng mà nói chung là những cái người thực dân thời xưa thì người ta đến những nước khác thì người ta có cái gì hay người ta lấy về thôi các bạn. Lấy về xong rồi để đặt một cái vị trí làm tụ điểm du lịch hay là sao? Không biết được. Thì anh Hay chị là nào ở nghiên Pháp, cứu? Hay anh là chị nào ở nghiên cứu? Pháp thì có thể là đấy cho mình xác nhận thêm thông tin này được không? Nhưng Chắc người ta cũng kiểu lấy về để coi như là cái điểm nó lịch sử, nó kiểu của khảo cổ mà. nhưng mà đồ quý mà. nhìn cái cột này giống như là cái cột ở cái cột Phật giáo Thánh Tích ở Ấn Độ không? Là một cái cột mà dựng đứng lên để mà tiếp nhận những cái năng lượng hay là ấy á. Nhìn cái cột rất là cao và rất là hùng vĩ luôn á. Đúng Cái không? bức tượng này cao tầm chục mét, hơn chục mét đấy nhỉ? Hơn chứ. Chắc mười mấy mét. Nhưng mà nếu như mà đây nhá, trong 6 bức tượng này, đây có bức tượng của Ramses II thì chắc chắn là những cái vị pharaoh này chắc là cũng là Ramses 4, 5, 6, 7, 8, 9. Để nói tiếp với cái cột này này, thời xưa mà người Pháp người ta lấy về thì cái kinh phí mà di chuyển từ Ai Cập về Pháp là cái thời đấy là hết tầm 18 đến 19 triệu đô la. Mà cái thời đấy là rất là nhiều tiền nữa. Tại vì mang theo cái tảng đá nguyên khối về mà. Quá nặng đúng không? Có thấy hay ho dưới cái cột trụ của cái cột này là những cái hình con giống như con khỉ á. Con khỉ. Đây. Khỉ kiểu như khỉ live stream vậy anh nhỉ? Và thời xưa kiểu những cái hình thù mà thần thánh mà của đời Ai Cập trước anh nhỉ? Toàn kiểu như là người lai thú ấy. Ví dụ như là tự nhân sư, rồi chim người nhỉ? Người chim. Hùng vĩ nhỉ? Những vị thần có cánh. To dã man. Đây, thả thử đứng gần lại bức tượng này xem ra. To quá. Cái đền thờ này rất là quan trọng đối với người kiểu như pharaoh cổ đại thời xưa đấy các bạn nhé. Đấy, các bạn thấy cổng đi vào hai bên tượng rất là to. Và có một điều đặc biệt mình muốn chia sẻ là cái thời mà trước người pharaoh ấy, là qua cái đời nào pharaoh người ta cũng đều mong muốn là làm một cái gì đó ở trong cái đền thờ Luxor này, như là làm cái cổng, làm cái chân, làm cái ghế hay là đặt viên đá ở đây thôi. Tại vì quan niệm tâm niệm người ta trước là cái đền thờ này là quan trọng bậc nhất luôn đấy. Thì sau cái thời mà cũ là cái thời mà kim tự tháp, các ông cụ đầu tiên thì không nói. Và sau năm 1550 thì bắt đầu là từ đó người ta chuyển kinh đô về Luxor này. Là cái này là cái nơi mà quan trọng bậc nhất của các pharaoh và Ai Cập cổ đại các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ mời tất cả các bạn đi vào trong bên này tiếp cùng xem tham quan cái chỗ mà đền thờ Luxor này nhé các bạn nhé. Giờ bắt đầu đi vào các bạn thấy những cái cột ở đây rất là to. Trời ơi. Mà bây giờ những cái nóc của công trình là bị hỏng hết rồi nhỉ? Thời xưa mà kiểu như là còn nguyên cái mà công trình phía này thì đúng là rất là hùng vĩ và tráng lệ các bạn ạ. To dã man luôn á. Mà công nhận là mình rất là bất ngờ về cái người Ai Cập và cổ đại á. Người ta có thể làm những cái công trình mà rất là khổng lồ luôn á. Kinh khủng khiếp nha. Tầm 3-4 nghìn năm trước là cũng là trùng với thời như là thời hùng vương của Việt Nam mình đúng không nhỉ? Mà thời đấy chắc là các cụ nhà mình chỉ biết là làm gọi là làm nông thôi. Nhưng mà ở đây đúng là Ai Cập người ta đã làm được rất là nhiều kiến trúc thứ kinh nhỉ? Kiến trúc rồi không nói nữa. Vàng bạc châu báu cũng làm bằng handmade và làm một cách rất là tỉ mỉ. Rồi người ta có thêm cái gọi là cái gì dệt. Dệt thổ cẩm. Dệt theo rồi thùa. chưa kể nữa là những cái ngành mà liên quan tới toán học, khoa học. Kinh khủng khiếp. Ở bên này có mấy bức tượng người ta bị mất hết đầu rồi này. Đấy. Thì đúng là về Ai Cập thì những cái chỗ mà kiến trúc mà những cái khảo cổ, những cái mà di tích lịch sử như này là các bạn không thể nào nên bỏ qua các bạn ạ. Dù là một mình là người không yêu khảo cổ khoa học thôi, nhưng mà đến đây mình vẫn phải đặt ra nhiều câu hỏi giúp ích được cho cái bản thân của mình ấy. Đúng rồi. Là tại sao người ta thời xưa người ta làm được như vậy. Dù là không đấy thôi nhưng mà vẫn nó cũng giúp ích được mình rất nhiều các bạn.
không chỉ là một cái địa điểm mà đến để nhìn ngắm mà mình cũng phải Hình như ở đây trong để tất cả các vị pharaoh luôn hay sao á? không phải pharaoh đâu, đây là cái chỗ mà đền thờ ấy, Hay là những vị thần? vừa là thần vừa là pharaoh. Đây ví dụ bên này lại là cái vị vua Ramses II này. Thì cái vị này là thời xưa là cũng tu bổ xây dựng cái chỗ công trình này là rất là phát triển đấy. Đúng không? Có những ở đây có cái thần gọi là ba cái vị thần một quên mất rồi, nhưng mà có một vị thần mình nhớ là thần Vậy là hả? Amun, không phải Amun. Amun hay Horus? Amun, Horus gì đó, Amun, nhưng mà chắc chắn là có vị thần Amun là cái vị thần mà kiểu như thần mặt trời, thần thời tiết ấy. Tại vì thời xưa là người ta rất là tôn thờ cái vị thần đấy, là nên là mà cái chỗ này lại là cái chỗ là đền thờ. Đó. Nên người ta cũng có nhiều cái tượng của các vị thần ở đây. Mình không biết thế nào nhưng mà cái này như là người ta cũng mới xây lại thôi các bạn, người ta xây chèn lên thôi. Tại vì trên này có những cái kiến trúc có cả sắt thép rồi cửa sổ kìa. Nhà thờ. Nhà thờ. Nhà thờ Muslim. Nhà thờ Hồi giáo hả? Wow, kinh nhỉ. Nhìn mấy cái cột này dã man không này. Bây giờ mình hình dung cái đoạn mà người ta đi đục đá này, người ta đi mài đá này, rồi người ta xếp đá này, người ta đeo gọi là đục điêu khắc này để được mấy cái cột này thôi. Thời nay cũng là ối rồi ôi rồi. Mà thời xưa người ta làm kinh khủng thật. Thì nhìn gần các bạn có thể thấy rõ hơn là những cái miếng mà người ta vẫn còn kiểu như là người ta xếp lên với nhau ấy. Coi bao nhiêu sải tay á. Một sải này. Rồi. 2 sải này. 3 sải này. 4. Đây 4 sải ở đây đúng không? 4 sải rưỡi, 5 sải, 6 sải đúng không? 7 sải. 7 sải à? To dã man nha. Ở bên trên những cái thành mà chắn tầng nhà trên thì ở đây người ta cũng có làm một cái bè ra đấy các bạn. Kinh thật. Đến những cái Ai Cập vào những cái này mình phải luôn đặt wow. Lúc nào cũng phải wow. Rất là ngạc nhiên. Những cái tảng đá dưới này thì là to hơn. Đây người ta sẽ to đến nhỏ hơn đấy các bạn. Đây. Và được sắp xếp rất là logic ấy. Đúng rồi. Nó không có cái miếng nào thừa ra, cũng không có cái miếng nào ấy. Khớp với nhau nữa nhá. Nhờ. Khớp với nhau từng riêng một luôn á. Wow. Đây chắc chắn có nhiều thêm mấy cái cột nữa này. Trong cột bên này thì nó kiểu như nó làm nó uốn éo hơn đúng không? Nó đẹp hơn đúng không? Hoa văn nhiều hơn. Đây. Là mình đi vào sâu bên trong kia nhá. Nhờ thế này hồi trước mà nó còn nguyên vẹn thì nhìn nó hoành tráng nào đúng không nhỉ? Đây giống như là một cái đại lộ, giống như một cái quảng trường nhỉ. Để tất cả những cái vị thần ngồi xung quanh đây, đứng xung quanh đây để bàn luận và giao trị hay là làm lễ ha. Đẹp dã man. To. Trong này nữa là có một cái chỗ mà rất là quan trọng trong cái đền thờ này các bạn, là cái nơi mà đặt bức tượng của cái vị thần mà thời xưa mọi người các pharaoh mà các người Ai Cập cổ đại người ta thờ cúng với các bạn nhá. Bây giờ mình sẽ cho các bạn vào bên trong để xem tiếp cái chỗ mà rất là quan trọng trong cái đền này đây. Đấy, những cái cột này đây thì kiểu như là làm từ 6-7 cái cột nhỏ người ta trụm lại với nhau ấy. Đi càng đi vào sâu là những cái chi tiết nó càng dày đặc hơn. Hoa văn nó cũng nhiều hơn nữa.
Khi mà các bạn mà cứ nghĩ Ai Cập bây giờ với cả Ai Cập thời xưa là giống nhau, nhưng mà thực ra không phải đâu các bạn. Thì những cái vị pharaoh này coi như là một cái thế hệ mà coi như là thất truyền hết rồi á. Tại vì là cái người Ai Cập này thì năm 29 trước công nguyên cho đến năm 641 sau công nguyên là tầm khoảng gần 700 năm thì là người ta là thuộc vào đế chế La Mã các bạn nhé. Rồi từ năm 645 thì lại bị người Ả Rập chinh phục. Đấy thì bây giờ là những người pharaoh và những người Ai Cập cổ đại thì hiện nay ở đây là không còn rồi các bạn ạ. Người La Mã và người Ả Rập là bây giờ là giao thoa cái sắc tộc với nhau rồi nhá. Và bây giờ nữa cái ngôn ngữ cổ đại của người Ai Cập bây giờ cũng không còn. Bây giờ mọi người ở đây là nói tiếng Ả Rập. Thì cái hồi xưa mà đế chế La Mã mà cái vị vua ở La Mã ấy, người ta sau khi mà người ta chinh phục được Ai Cập cổ đại ấy, thì cái chỗ này trong này là có một cái đền thờ của thần Amun đúng không? Nhưng mà sau khi người La Mã người ta đến đây rồi thì người ta cái vị vua đấy người ta kiểu như là muốn là thờ vị vua của La Mã chung với cả với cả thần Amun ở trong cái đền này. Kiểu như người ta cũng muốn là tao là vua rồi tao là cai trị chúng mày rồi tao phải ngang hàng với thần thánh của chúng mày như vậy đó. Nói chung là cái gì cũng vậy các bạn ạ. Một cái đất nước mà bị đô hộ là không bao giờ vui vẻ gì cả. Như Việt Nam mình thế thôi. Hồi trước nghèo khó bị dân Pháp nó đô hộ 100 năm tàu nữa. Đấy, thôi anh em mình cố gắng thôi. Thế hệ trẻ mà anh em đi tiếp thôi. Và trong này các bạn có thể nhìn rõ hơn, hình dung cái bề bên ngoài này. Hồi trước bên ngoài người ta cũng để những cái thanh bê tông lớn như thế này để che cái mái ấy. Nhưng mà hiện nay thì cũng đã mất hết rồi các bạn ạ. Trong này thì còn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nói chung là tầm chục cái mảnh như vậy. Những cái kiến trúc nổi trong này là khá nhiều đấy. Cho Thảo nhìn này. Thời xưa là cái tấm bằng này đó, xong người ta đục ra bên ngoài này. Có những cái họa tiết mà nổi ở đây nhá. Quá nhiều luôn á, quá nhiều ngôn ngữ, còn quá nhiều thứ ở đây. Mà mình tin chắc là rất nhiều nhà khảo cổ hay là kể cả những người mà người ta đang nghiên cứu, người ta vẫn chưa dịch thuật ra được tất cả những cái này đâu. Đấy bên trên này thế này. Bên này vẫn còn nhìn rõ màu này. Thì cái chỗ này là cái chỗ mà cuối cùng của đền thờ rồi. Mình không biết là cái chỗ mà nơi mà đền thờ bữa trước là thần Amun, không biết người ta để đâu. Chắc là người ta cũng thể là mang đi về cái chỗ nào khác, ví dụ như là ở Cairo hoặc là một chỗ nào khác để người ta bảo quản được các bạn. Tại vì chỗ đấy là cái đấy là rất là linh thiêng và quý. Anh hướng dẫn viên này anh có nói là trong này thời xưa là có một cái giường và để cho những cái nữ hoàng và những cái vị vua thời La Mã người ta về đây người ta ấy này, người ta nghỉ nhưng ngơi. mà không có cái dấu chốt gì tảng đá còn cái giường lại hết. Hoặc là nó mất đi rồi. Chắc là mất đi ấy, tại vì lâu quá rồi mà. Hoặc cái giường thì nó dễ bê đi. Hoặc là cái giường nó bằng ngọc. Đúng rồi, nó quý nó mất đi đúng không? Giống như ở Trung Quốc có nhiều cái giường bằng ngọc, bằng đá, cẩm thạch đồ hay là gì đó là bê nguyên cái đúng rồi. Lăng mộ như thế người ta còn đào được, người ta lấy cũng gì là cái giường dễ bê ở trong cái chỗ này nó mở như thế này. Ngay đằng trước của mình đây là khách sạn bọn mình ở các bạn. Thì trong xung quanh khách sạn này là cũng có một cái khu chợ địa phương cũng tập trung ở đây. Và buổi tối người ta cũng bưng bán ở đây. Thì bây giờ là vừa nãy cũng ngủ một giấc là khá là ngon các bạn ạ. Trời nắng rất là mệt. Thì sau giấc ngủ ngon bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi thăm thú cái chợ xung quanh đây và cũng như là tìm cái gì đó để ăn lót dạ các bạn nhé. Và cùng xem là ẩm thực ở Luxor này xem có gì khác biệt so với những nơi khác hay không. Cái chỗ này thực ra nó cũng nhỏ các bạn ạ. Nên là cái khách sạn mình ở đây thì xung quanh cái điểm chính người ta cũng tập trung hết ở đây á. No, thank you. Đấy, hai bên. Bên phải là một cái chỗ dãy đi này. Ở đây người ta bày bán rất là nhiều những cái loại đồ lưu niệm ở đây. Mà hy vọng là đi một đoạn nữa thì có thể tìm được cái món gì có thể là ăn được lót dạ vào buổi tối các bạn này.
Các bạn thấy tha hồ những cái đồ mà lưu niệm ở đây. Thì vài em nữa khi mà bọn mình rời ra khỏi Ai Cập thì bọn mình cũng sẽ mua thêm những cái quà lưu niệm này để có về tặng tri ân anh chị em đặt bò khô nhá. Thì anh chị đừng quên đặt bò khô ủng hộ Giáp và Thảo nhá. Nhưng mà việc đầu tiên là vẫn là đặt bò khô thôi. Còn đâu mua đồ như thế này bọn mình mang chỉ một chút về tặng được cho may mắn ngẫu nhiên cho vài người thôi nên là không thể nào tặng hết được. Anh chị bảo cứ đặt bò khô hỏi là đầu tiên chứ đừng hỏi đồ lưu niệm nhá. Ở chỗ này Shukran. no thank you. Shukran. Okay. Ở chỗ này rất là nhiều những quả trà là khô và những cái nguyên liệu khô ở đây các bạn ạ. It's okay. Saffron. Hoa saffron nữa các bạn ạ. I go around first, okay? Xả. Yeah, I know. Cái này nó xả khô thôi các bạn. Các bạn thấy là đây là người ta bán rất nhiều đồ khô đây và đằng trong kia anh kiểu là xay ra bột rồi các bạn. Rất là nhiều bột. So, I look around first, okay? Ôi, dãy phố ở đây nhìn sặc sỡ không này. Tranh cát ở đây. Nhưng mà mình thấy ở đây là cái độ thank you. Ở đây mình thấy là cái độ chặt chém ở đây là cũng rất là cao các bạn nhé. Con có đứng ở giữa và chụp ảnh. Bên này đẹp này. Về đây các bạn phải mặc cả giá phải nhiệt tình vào. Ví dụ như hôm nay mà mình đi mua một lon bia các bạn bình thường là 60 đồng thôi. Nhưng mà ở đây người ta chặt chém là thành 120 đồng. Nhưng mà sau may cũng đi cùng anh bản địa nữa thì anh ấy bảo là thôi đây là đừng có bán như thế, sau lấy giá đúng nguyên bản là 60 đồng. Từ cái đấy là mình nghĩ là những cái chỗ khác là người ta cũng phải chặt chém nhiều lắm. Chỗ này là rất là nhiều những cái nguyên liệu để người ta nấu nướng ở đây. Quế, hồi, nghệ. Nhìn sắc màu đúng không? Đường này thì mình đa số mình đi mình thấy là người ta bán những cái đồ lưu niệm là chính. Đi đường này ai cũng nghĩ mình là người Trung Quốc các bạn ạ. Người Trung Quốc và người Nhật người ta đến đây cũng khá là nhiều ấy. Mình với Thảo chưa phải đi nhiều nhưng mà cũng đi một vài nơi ấy. Nhưng mà đi đến đâu người ta cũng nghĩ là người Trung Quốc, người Nhật Bản, người Hàn các bạn ạ. Thì mình cũng là người trẻ, mình mong sao là anh em mà xem được những cái trải nghiệm ở trên kênh của mình ấy thì cũng một phần nào đấy để tạo động lực cho anh em là đi khám phá thế giới các bạn ạ. Để đi khám phá thế giới ra người ta còn biết người Việt là như thế nào thay vì là biết về những cái gì quá khứ lịch sử hào hùng của ông cha mình là đánh nhau với Mỹ thắng. Mình người trẻ mình rất mong muốn là như vậy, đi ra ngoài người ta phải nói thằng này là người Việt Nam các thứ đúng không? Là mình sẽ nói là mình là người Việt Nam. Đi ra ngoài, thực ra đi ra ngoài có cái gì đâu, anh em ở nhà nhịn nhậu vài bữa đây. Nhưng mình đi ra ngoài khám phá thế giới đấy, các bạn theo dõi mình lâu rồi. Từ đầu tiên từ những năm 2016, 17 mình chả có gì, mình có mười mấy triệu mà mình đi hơn một năm trời. Thì cái gì nó phải dần dần anh em nhé. Cố gắng đi làm sao cho người ta biết người Việt mình như thế nào. Ngoài mỗi câu chuyện chiến tranh ra các bạn. Thank you. No, I just look around first, okay? If I need, I will come back. Thank you. Shukran. Chỗ này là nó nhiều cái điểm du lịch các bạn. Mấy em gái đây, các bạn thấy là mấy em gái người đạo Hồi mà người ta ngại lên máy quay lắm. Đi ra đường người ta cứ che kín mặt đấy, nên là thấy máy quay người ta ngại, sợ lên mặt. Phụ nữ ở đây thấy hình như là truyền thống hơn, mọi người đi ra bịt kín hơn. Kiểu nó cũng ít người hơn một chút đấy các bạn. Luxor cũng là một cái nơi mà rất là phổ biến cho cái việc mà đi du lịch
của khắp mọi nơi, người trên thế giới người ta đến đây để về cái thung lũng các vị vua này. Nên là cũng một phần là mở ra rồi các bạn, tại vì quá nhiều người khách nước ngoài người ta đến đấy. Nhưng mà thấy phụ nữ ở đây vẫn mặc đồ đen kín à, kín hơn cả Cairo nữa. Thì truyền thống của người ta. Later, it's okay. Ai cũng mời mình vào xem các bạn ạ. Xem để có thể là mua bán hàng này các bạn. Mình đang đi vào mùa hè các bạn nhé. I'm okay, how are you? Yeah, everything. No, thank you. Mùa bọn mình đi đang là mùa hè nên là tầm này còn ít khách du lịch thôi. Nhưng mà đến vào mùa đông khi mà trời nó lạnh hơn rồi mà đi ra ngoài kiểu khám phá nó cũng dễ dàng hơn đấy. Nó không nóng như hôm nay thì đến đây là rất là đông các bạn nhé. Mọi chi phí là đều gọi là tăng gấp. Anh tài xế anh cũng bảo là đến vào mùa đông là mọi chi phí phải tăng gấp 3 lần khi so với mùa hè. Từ ăn uống ngủ nghỉ khắp nơi. Hiện nay vào mùa hè đây thì mình đến đây thì mình thấy giá cả ở đây cũng phải đắt hơn gấp đôi so với ở thủ đô Cairo rồi các bạn nhé. Thì đúng là mỗi vùng một khác nhau chứ không phải là ở Cairo là công nhận mình thấy là rất là rẻ. Nhưng ở đây thì mọi thứ thì chắc là cũng rẻ thôi nhưng mà do mọi người chặt chém rồi các bạn ạ. Đi cẩn thận là ô tô đi. It's okay. Shukran. Đây, đằng này có cái chỗ mà chợ này các bạn này. Cái chỗ này cũng khá là đông người này, giờ mình thử lên trên này nhá. Đây bán ngô nướng là cái món mà mọi người rất là thích ở đây. Đây các bạn thấy bên này chưa? Giờ mình sẽ dẫn vào các bạn bên này nhá, đi vào. Giáp, quay lại. À. Quay lại. Cái này vẫn là cái gọn này. Đi dọc cái phố này người ta chào mời, công nhận là mình không trả lời thì người ta bảo là chảnh chó đúng không? Nhưng mà trả lời rồi thì là rất là mệt, tại vì quán nào người ta cũng hỏi ấy. Tối mát mẻ hơn thì mọi người bắt đầu là đi đến đây để có thể là đi chợ này. Nhưng có vẻ chỗ này là khu ẩm thực ở đây là cũng chưa phát triển được cho mấy sao nhỉ? Đi vào chợ là toàn thấy bán kiểu đồ dùng cá nhân là chính thôi. Chỗ này khu Luxor này người ta cũng sống ở khu chung cư các bạn. Nhà cũng kiểu chung cư này. Thấy đi từ Alexandria về Cairo cho đến về chỗ này đây thì một cái phong cách là vẫn là chung cư. Ở giờ Ai Cập này người ta không chuộng là kiểu như nhà riêng như ở Việt Nam mình. Chỗ này thì bé hơn và đường lộn xộn hơn một chút này. Người Trung Quốc thực sự là đến đây cũng khá là đông các bạn nhé. Ở chỗ khách sạn mình thấy người Trung Quốc cũng khá là nhiều. Đi đường ai cũng tưởng nhà mình người Trung Quốc các bạn ạ. Chỗ này đông hơn rồi này. Ở đây là một cái màu mà truyền thống đấy, màu đen các bạn ạ. Đi vào những chị em phụ nữ đi ra ngoài là toàn mặc đồ đen thôi. Anh chị em nào mà ví dụ là chưa đi những nước nào mà đạo hồi á, mà tự nhiên mà sang nước Ai Cập như thế này mà thấy nhiều người đồ đen là tự nhiên mình nghĩ sẽ bị hơi sốc một tí về cái kiểu cái phong cách ấy.
Tại mình đây mình cũng trải nghiệm qua nhiều nước rồi, từ Pakistan này, Ấn Độ, Pakistan này, rồi Afghanistan, rồi những nước Trung Á, đạo hồi. Thì đến đây thì mình cũng có một phần nào đấy là hơi bỡ ngỡ một chút. Nhưng bên này những phụ nữ thì cũng có nhiều cái nó thoải mái hơn những nước khác các bạn ạ. Như Afghanistan vừa rồi là mình sang là nhiều nơi người ta còn không được đi học ấy. Ra ngoài đường là phụ nữ lúc nào cũng phải đi cùng đàn ông các bạn. Nhưng mà ở Ai Cập này thì thoải mái hơn. Nhiều phụ nữ cũng thể là tự đi được các bạn ạ. Cái chỗ gần nhà mình thì nghe vẻ là kiểu thành như phố Tây ở khu Luxor này các bạn. Ban đầu. Nhưng mà ở đây thì là kiểu cái chợ bản địa rồi. Cam đúng không? Nho, Nho tươi. và trà là. Nho tươi. Lát nữa mua nho về ăn. Nho chắc á. Những cái món ăn mà kiểu đường phố thì ở Ai Cập không phổ biến như ở những nước mà ở châu Á. Ví dụ các bạn về Thái Lan hay về Việt Nam, những chỗ nào một phố du lịch thì xem đồ ăn rất là nhiều ở đây. Cứ tầm 10-15 mét là lại có một cái quán ăn, nhưng mà đi từ nãy đến giờ là bọn mình còn chưa thấy gặp cái quán ăn nào cả. Chỗ này tất cả đây đều là bán những đồ dùng thôi. Quán ăn ở đây, ăn vặt đây thì ít lắm mọi người ạ. Chắc là toàn là trà là thôi, hoặc là trái cây thôi. Còn lại là người ta sẽ đi ở về, người ta sẽ tiết kiệm mua đồ ăn rồi về nhà sẽ tự nấu ăn. Một phần là cái văn hóa của người ta là không quen ăn ở ngoài đường này, và thứ hai là mình thấy là kinh tế, nếu mà người ở dân nông thôn ấy, người ta cũng gọi là thiếu thốn đấy. Đúng rồi. Người ta không có nhiều tiền để có thể dư giả để đi ăn uống chơi bời mấy đâu các bạn. Hạn hẹp quá nên cái việc mà người ta ăn hàng ngoài đường á, rất là hạn chế luôn á. Cực kỳ luôn á. Đa số ví dụ như mình đã từng ở Ai Cập khá là lâu, và đa số nhân viên của mình hoặc là những người mà mình biết á, người ta không bao giờ đi ăn hàng ngoài đường. Cairo còn nhiều shop, nhiều cái chỗ bán cà phê, bánh ngọt hoặc là cái này cái kia, nhưng mà ở đây á, thì mọi người rất là tiết kiệm á mọi. Đi làm nguyên cả ngày nhiều lúc mọi người sẽ nhịn đói. Thảo nhìn ở bên này này, người ta hình như đang bán lại cái đồ mà tái chế đúng không? Nhìn đây có cái túi xách này, có cái bình gốm này, người ta vứt hết ngoài này này. Nhưng mà cái đồ này không phải là đồ hạng xịn đấy, người ta vẫn mang ra ngoài đây người ta bán được. Bán đồ gốm. Tái chế đúng Đây không? khá là chuộng đồ gốm. No Chinese. No Japan. Việt Nam. Thank you. Shukran. مرحبا شرفات بنات يا اصبر شرفات يا باشا. يا تهزر يا ظهور يا Chưa gì người ta chuẩn bị cho đồ đông rồi đó. Mùa đông này ngon. Vài tháng nữa đến mùa đông rồi. Mùa đông ở đây lạnh lắm nha. Mùa đông ở đây á, thường rất là lạnh. Hồi xưa Thảo ở đây á, thì trúng ngay cái mùa đông á, thì Thảo phải đi mua thêm áo ấm, với thêm là gửi thêm áo ấm từ Việt Nam qua. Tại vì nhiệt độ chênh lệch giữa ngày và đêm rất là cao, có nghĩa là cỡ tầm 20 mấy độ á. Ban ngày có thể là lên 20, gần 30 độ nhưng mà mát mẻ. Nhưng mà ban đêm á cực kỳ lạnh, nó lạnh kinh khủng luôn á. Mùa đông ở đây ngày cũng lên tận 30 độ cơ. Tại vì nó vẫn có nắng.
Chứ không phải là mùa đông mà không tắt nắng đâu, vẫn có nắng. Nhưng mà nó lạnh theo kiểu gió rít á. Ở chỗ này đây có một chú bán kiểu súp đậu đây các bạn. It's good, sweet. It's sweet. It's good. Can try? Yes. Can try. Đi mãi một hồi mà bọn mình không mua được cái đồ gì thôi, mua hoa quả về ăn vậy. Đố chồng 1 ký nho bao nhiêu tiền? Bao nhiêu? 20 đồng á? 20 đồng thì 20 đồng thì cũng giống ở bên Cairo đúng không? 20 đồng là 10.000 cho 1 ký nho rất to các bạn. Ngon dã man luôn. Ngon rồi. Hai lùa. Các bạn thấy nho rất là rẻ. Chị gái bên kia thì mua trà là về này. Trà là ở đây người ta chỉ ăn kiểu tươi này rồi các bạn nhé. Ăn nó có thêm vị chát ở miệng ấy, người ta không thích ăn ngọt quá. Mình thì ở Việt Nam thì trà là thì thường ăn kiểu như là sấy, thì tại vì mình không có trà là tươi các bạn ạ. Anh chị cô chú nói bảo là ở Quảng Ninh rồi miền Tây có trà là, nhưng mà thực ra mình cũng chưa giờ mình ăn trà là tươi ở Việt Nam bao giờ cả. Đi một dọc phố rất dài rồi nhưng mà không thấy quán ăn nào. Cả con phố rất là dài đấy các bạn. Toàn bán đồ thôi. Cuối cùng thì bọn mình quyết định là đi về cái khách sạn, có thể là ngồi ăn tối ở đây các bạn ạ. Thì chỗ mà view tầng 4, tầng thượng của khách sạn rất là đẹp. Thì các bạn thấy đằng kia là thung lũng của các vị vua này. Và đằng trước kia là sông Nin các bạn ơi. Rất là đẹp đúng không Thảo? Đúng rồi. Bên cạnh là sông Nin và bên kia là thung lũng các vị vua. Và ở trên này thì mình có thể nhìn thấy được đền Luxor mọi người ạ. Đền thờ Luxor ở đây thì có hàng trăm cái tượng nhân sư nối liền từ đền Luxor tới đền Karnak. Nguyên một cái đại lộ dài luôn mọi người ạ. Ở đây hơn 2 cây đúng không nhỉ? 2,2 cây thì phải các bạn ạ. Đấy, một cái chỗ rất là tuyệt vời. Và đấy thì hôm nay lên trên này ngồi ăn ẩm thực ở trên này thì mình thấy là cũng khá là nhiều món ở đây. Thì Thảo có thể giới thiệu qua cho khán giả biết là ở đây là có những món gì đó. Tối nay á, thì hai đứa mình sẽ cùng ăn cơm, ăn những cái món đơn giản thôi, nó cũng không có cầu kỳ lắm. Thì đầu tiên là mình sẽ có một cái loại salad giống như lúc trưa hai đứa mình ăn là cái này gọi là fattoush. Nó là cà chua dưa leo trộn với lại hành với lại là nước pomegranate. Pomegranate là nước lựu á mọi người ạ. Rồi đây là món kibe. Kibe là cái gì? Kibe á là thịt cừu á. Thịt cừu đấy à? Nó nhìn người ta làm lạ vậy ta. Thịt kibe thịt cừu, người ta sẽ giã thịt ra và người ta sẽ bỏ nhân vào. Wow. Cái món này là cái món đặc trưng của Địa Trung Hải, tất cả các nước Trung Đông á, ví dụ như Dubai, Oman, Bahrain, Doha, tất cả các nước đều có cái món này, thì ở đây cũng có. Kibe cũng là một cái món gọi là nằm trong cái món meze á, ăn khai vị rất là ngon. Thì mình muốn giới thiệu cho giá ăn thử, thì bây giờ mình sẽ ăn thử cho mọi người xem. Hấp dẫn nhỉ, hôm trước bọn mình ăn thịt lạc đà ở cái quán rồi người ta nướng, nhưng mà cái món kiểu này thì khá là ngon, nhìn hấp dẫn. Vừa nói là ở bên ngoài là nhân gì nhỉ? Không, bên ngoài là vẫn là thịt như vậy thôi, người ta nắm lại xong rồi người ta nướng lên thôi, người ta chiên giòn lên thôi. Trong là thịt băm đúng không? Người ta sẽ chấm với lại sữa chua, sữa chua mặn. Nó hơi béo béo, ăn chua chua, ăn chấm với lại cái kibe này. Thì cái món này khá là ngon, cũng khá là nhiều dinh dưỡng. Nếu như mà mình mà đi một mình chắc là một món salad thôi, một món này là đủ rồi. Vẫn không thể thiếu được là hummus, là một trong những cái món meze làm từ hạt đậu gà. Người ta xay nhuyễn lên. Ăn kiểu béo đúng không? Đúng rồi, ăn cùng với bánh mì á. Thì cái này sẽ chấm cùng với bánh mì như vậy nè. Thì những cái nước mà Địa Trung Hải sẽ có. Cái món này công nhận là mình thấy Ai Cập là ở đâu cũng ăn nha các bạn nhé. Người ta thích kiểu khẩu vị là béo ấy các bạn. Meze đây ngon lắm. Cái hummus đây ngon. Ngon à? Ngon hơn bữa trước người kêu. Nhìn cái cách người ta bày trí cái hummus, người ta cũng trang trí thêm một chút là kiểu như là ớt ở đây này.
Rồi những cái hạt nhìn kiểu cũng bắt mắt, nhìn cũng khá hấp dẫn Cái các bạn. bột này không phải là bột ớt đâu mà là bột tahini, À thế à? giống như bột cà ri. Béo đúng không? Mà ngon á, nó xay từ hạt đậu gà ra. À, Và tối nay cũng có một cái món đặc biệt nữa là cái này là okra beef. Là một cái món mà gọi là thịt nhưng mà nấu chua. Thịt hầm nhưng mà chua. Thì trong này mình đang gọi cái loại thịt này sẽ là thịt bò nấu với lại là đậu bắp á, đậu bắp rồi với lại chanh, cà chua. cà chua với lại thịt bò. Thịt bò người ta cắt cả nguyên miếng to phết nhỉ? Đúng rồi, nhưng mà cái này người ta sẽ nấu ăn theo kiểu vị chua á. Thì cái món này cũng là khá là đặc trưng của người Ai Cập. Excuse me. Yes. Can I have a sauce for Tibet? Okay. Shukran. But you have like ketchup and hot sauce. I think I want to have traditional one of Tibet sauce. No, like. Sorry. You have Okay. just, ketchup and hot sauce. No problem. Shukran. Rồi thì đây là cái món đặc biệt thì tối nay mình cũng muốn để cho Giáp thử là thịt bò hầm với lại là đậu bắp với lại là chanh. Món này thì ăn nó hơi chua chua. À thế à? À, Nhưng mà xem thịt bò có mềm không? cũng thấy tương đối. Từ cái hôm mà mình về Ai Cập này thì mình ăn thịt bò thì thực sự là chưa được ưng ý cho lắm các bạn ạ. Nhiều quán mình ăn nó vẫn kiểu dai, thịt bò nó chưa chuẩn đấy. Thế đây là để Thảo ăn thử. Nhìn đấy các bạn, nhìn cái khung cảnh mà ăn ở đây các bạn thấy tuyệt vời không? Mềm. Mềm đúng không? Nhưng mà giống như lúc nãy có nói là tại vì đây là cái món okra nấu cùng với lại thịt bò ăn chua theo kiểu người Ai Cập á, thì cái món này nó hơi nhạt mà nó cũng hơi chua, tại vì nấu cùng với chanh mọi người ạ. Với lại là cái vị cà chua nó cũng nấu được nhiều á, cùng trộn trong cái này nè thì thịt bò nó sẽ ngấm mềm nhưng mà nó có vị chua hay lắm. Nhưng mà tối ở đây là ban ngày nóng nhưng mà tối với cả rạng sáng thì thời tiết nó mát mẻ hơn đúng không nhỉ? Đúng rồi. Tối bọn mình ngồi trên này là khá là mát mẻ các bạn ạ. Ban ngày thì tầm trưa ui nóng kinh khủng luôn, xong rồi về bọn mình mệt quá mà ngủ như chết luôn các bạn ạ. Kỷ niệm hôm nay là kinh khủng khiếp. Tối nay hai vợ chồng phải đi bộ ra ngoài cái pharmacy để mua thêm một ít nước điện giải để mà bổ sung cho sức khỏe, tại vì đi ra ngoài mất nước nhiều quá với lại là nó bị thiếu khoáng chất mọi người ạ. Mọi người cứ tự tưởng tượng mà ra sa mạc nắng nhiệt độ mà trên 40 độ, 40 mấy độ và nó hút ánh nắng xuống cát với lại là đá là nhìn rất là nóng mà không thể mở mắt lên nổi luôn á. Mà có nghĩa là bạn đi ra ngoài mà ví dụ như mình với Giáp đứng ở ngoài với lại tất cả mọi người đứng ở đó là ai cũng thở. Có nghĩa là cứ cấp nước liên tục nhưng mà cấp nước thì cũng không có bù lại được mọi người ạ. Đúng rồi, rất là nóng. Thì hôm nay tối nay hai vợ chồng lại đi ra ngoài cái quầy tiệm thuốc tây á, là mua cái chất điện giải liền, nước điện giải liền để mà uống bù vào để bổ sung thêm vitamin nữa và là mua thêm một ít vitamin C để bổ sung thêm. Thịt bò nhá. Thịt bò này ngon các bạn, mềm ngon. Được á, ẩm thực chỗ này ok, tại vì khách đây nhiều khách kiểu cũng từ nước ngoài người ta đến đấy các bạn. Nên người ta làm cũng khẩu vị cũng tương đối ok, không quá truyền thống. Nhiều chỗ mình ăn ở bên ngoài thấy nó hơi khó ăn một tí nhưng mà ở đây ăn ngon các bạn ạ. Các bạn thấy không khí đây rất là lãng mạn đúng không? Ngồi qua thung lũng các vị vua, người ta tối người ta bật đèn này, nhìn ra bờ sông Nin này, rồi những cái ánh đèn điện ở đường chỗ mà Luxor đây, tượng nhân sư người ta, đại lộ Luxor đây, người ta rất là nhiều tượng nhân sư ở đây, nhìn lãng mạn, ngồi giữa cái nơi mà rất cổ kính như thế này. Đấy, thì tập hôm nay chắc là mình cũng xin phép kết thúc ở đây. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi đến những giây phút cuối cùng này. Và đừng quên là đặt bò khô của mình là qua số Zalo là 0378 154 335 để có thể ủng hộ mình và Thảo có thêm kinh phí để quay thêm nhiều những cái trải nghiệm ở khắp nơi trên thế giới cho các bạn cùng coi nhá. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở tập sau. Bye bye.